các loại bánh tráng cùng mình nha. Hôm nay mình có 5 loại bánh tráng cuộn. Và bây giờ thì không phân biệt được vị nào hết vì trông nhìn màu nó giống nhau. Tiếp theo đó là bánh tráng trộn. Và đây là bánh tráng nướng. Bây giờ hãy cùng mình ăn lần lượt từng loại nhé. Đầu tiên là ăn bánh tráng nướng trước cho nó giòn. Có phô mai và xúc xích. Ăn cũng được. Chưa thích lắm. Thử lật nó ra nhá. Trông như cái pizza ấy. Đúng rồi, pizza xúc xích. Để bụng ăn các vị khác. Đây chắc là một trong hai vị sốt bơ mà mình gọi. Mình có gọi là bơ trứng và bơ phô mai. Ôi, sao vị này ngon thế? Được béo ngậy ngậy. Ngon dã man, vị này rất ngon. Ăn thử vị tiếp theo. Vị này mặn hơn nhưng mà cũng rất là ngon luôn. Nếu nó không nhầm đây chắc là vị muối gì à? Muối béo thì thấy nó mặn. Mặn nhưng mà ngậy ngon. Lần sau sẽ gọi thêm vị này. Ăn vị tiếp theo thôi. Cái này chắc sốt me rồi. Nó dính hết vào nhau này. Mình phải đi tận 30 cây để mua. Ai là fan hảo ngọt, hảo ngậy như mình ấy, nó không thích vị me lắm. Mình không thích vị me. Không ăn vị me nữa. Ăn tiếp cái vị bơ bơ này đi. Không ngon bằng hộp đầu. Cái này ngậy ngon hơn mà có một tí vị mặn mặn. Nếu mà mọi người biết hộp này là hộp tên là bơ gì thì mọi người comment nhé. Bây giờ sẽ ăn sang sốt trắng. Sốt trắng thì chắc là Maizene rồi. Cũng ngon. Mà ngon nhất sẽ là muối béo và cái vị này. Cuối cùng là ăn trộn thôi. Ăn trộn này ngon. Cảm ơn mọi người nha.